Mỗi độ Tết đến xuân về, trên khắp mâm cơm của người miền Nam, nồi thịt kho hột vịt tròn đầy đã nghiễm nhiên trở thành một biểu tượng không thể thiếu. Không chỉ là một món ăn đơn thuần, thịt kho hột vịt còn gói trọn bao giá trị văn hóa, phong tục và những ký ức ấm áp ngày Tết ăn sâu vào tâm hồn người dân Nam Bộ. Ít ai biết chính xác nguồn gốc của món thịt kho hột vịt, hay còn được gọi thân thương là thịt kho tàu. Dù không có tài liệu ghi chép cụ thể, nhưng theo nhiều nhà nghiên cứu, món ăn này đã được lưu truyền qua nhiều thế hệ, trở thành biểu tượng của sự đủ đầy và sung túc, gắn bó mật thiết với mâm cỗ Tết của người dân Nam Bộ. Vùng đất Nam Bộ xưa, với truyền thống chăn nuôi phát triển, những đàn vịt tự do bơi lội trên đồng, những chú heo được nuôi quanh nhà, đã biến thịt heo và trứng vịt thành nguồn nguyên liệu phổ biến, dễ kiếm. Đặc biệt vào mỗi dịp Tết, việc giết mổ heo thường được tiến hành trong cộng đồng. Tục thịt heo đổi lúa là một nét văn hóa độc đáo. Người làm heo không nhận tiền ngay mà sẽ được những người nhận thịt đồng lúa trả lại khi mùa màng tới. Nhờ vậy, cả xóm đều có thịt, chuẩn bị những nồi thịt kho lớn đủ để thưởng thức suốt những ngày nghỉ Tết khi chợ búa đóng cửa. Sự tiện lợi trong bảo quản cùng hương vị thơm ngon đặc trưng đã giúp món thịt kho hột vịt nghiễm nhiên trở thành món ăn không thể thiếu trong mâm cơm Tết. Không chỉ dừng lại ở hương vị, trong văn hóa ẩm thực Nam Bộ, nồi thịt kho hột vịt còn mang đậm tính biểu tượng sâu sắc. Miếng thịt vuông vức và quả trứng tròn trịa không chỉ là sự kết hợp hài hòa mà còn tượng trưng cho triết lý âm dương cân bằng. Quả trứng tròn biểu trưng cho sự sinh sôi nảy nở, gửi gắm mong ước một năm mới sung túc, gia đình đầm ấm, con đàn cháu đóng. Trong khi đó, những miếng thịt heo mềm, béo ngậy lại tượng trưng cho phúc lộc và sự đủ đầy. Dẫu cuộc sống hiện đại đã mang đến nhiều thay đổi, nhưng với người miền Nam, mâm cơm Tết sẽ không thấy Tết nếu thiếu vắng nồi thịt kho hột vịt. Từ nồi thịt kho nghi ngút khói, tỏ mùi thơm phức của nước dừa, nước mắm, đến từng quả trứng vàng ươm và miếng thịt ba chỉ đậm đà, tất cả đều gợi nhớ về những ngày xưa đầm ấm, sum vầy. Để có được hương vị đặc trưng ấy, cách chế biến của người Nam Bộ cũng rất công phu. Thịt ba chỉ được chọn lựa kỹ càng, cắt vuông vắn, sau đó ướp đều với tỏi, hành, nước mắm, đường và thường được phơi nắng nhẹ để miếng thịt trở nên trong và săn chắc hơn. Thịt được kho liu riu trên bếp lửa, thêm nước dừa tươi để thấm đẫm vị béo ngọt đặc trưng. Trứng vịt luộc chín được ngâm trong nước kho, cho lớp ngoài dai dai, đẫm màu nâu bóng hấp dẫn, càng ăn càng ngon. Để cân bằng vị béo của thịt, món thịt kho hột vịt ngày Tết thường được kết hợp hoàn hảo với dưa giá hay dưa cải chua thanh mát, thêm chút củ kiệu giòn tan, tạo nên một bản giao hưởng vị giác đậm đà khó quên. Hơn thế nữa, nồi thịt kho hột vịt còn mang ý nghĩa thiêng liêng, là phần lộc từ mâm cơm cúng tổ tiên. Sau nghi thức cúng bái, con cháu sẽ quây quần bên nhau thưởng thức, cùng cảm nhận hương vị ấm cúng, biểu trưng cho sự đoàn viên và gắn kết. Một nét đặc biệt khác là thịt kho càng hâm lại nhiều lần thì càng thấm vị, càng ngon, như tình cảm gia đình càng thêm bền chặt. Dù ngày nay, món thịt kho hột vịt đã trở nên phổ biến và có thể tìm thấy quanh năm, nhưng với người dân Nam Bộ, thưởng thức nồi thịt kho vào ngày Tết vẫn mang một cảm giác đặc biệt khó tả. Đó không chỉ là vị béo ngậy của miếng thịt, vị bùi của trứng, mà còn là ký ức tuổi thơ êm đềm, là hình ảnh gia đình sum vầy ấm áp bên mâm cơm đầu năm. Hình ảnh nồi thịt kho hột vịt đậm đà nghi ngút khói giữa bàn tiệc, bên cạnh bánh tét xanh mướt, canh khổ qua thanh đạm và củ kiệu giòn thơm, đã trở thành dấu ấn độc đáo không thể thiếu của ngày Tết miền Nam. Hơn cả một món ăn, đó là một nét văn hóa, một phần ký ức đẹp đẽ không thể phai mờ trong tâm hồn mỗi người con đất phương Nam. Món thịt kho hột vịt với hương thơm nước dừa dịu nhẹ, vị béo bùi của thịt và trứng không chỉ làm ấm lòng người thưởng thức mà còn là linh hồn của mâm cơm Tết Nam Bộ, gợi nhớ về ký ức sum vầy bên gia đình. Để hiểu sâu sắc hơn về món ăn mang đầy tính biểu tượng này, chúng ta không thể không nhắc đến một phần hồn quê, một nét văn hóa đặc trưng đã gắn liền với dòng chảy cuộc sống của người dân Nam Bộ từ thời khẩn hoang. Đó là câu chuyện về những người nuôi vịt chạy đồng, nguồn cung cấp những quả trứng vịt không thể thiếu cho món ăn này. Ngày trước, vùng bưng biển Nam Bộ với hệ thống kênh rạch chằng chịt thông ra sông lớn sông nhỏ, tạo điều kiện lý tưởng cho nghề nuôi vịt chạy đồng phát triển. Những đàn vịt cứ thế thảnh thơi di chuyển khắp các cánh đồng, kênh rạch để tìm kiếm thức ăn tự nhiên. Chiều về,
chúng lại đẻ ra những quả trứng thơm ngon mà người nuôi chẳng cần tốn thêm chi phí thức ăn nào. Thời bấy giờ, khi lúa gạo còn là của hiếm, người dân còn phải chật vật mưu sinh. Việc cho vịt ăn thêm là điều không tưởng. Chính vì vậy, dù là vịt đẻ hay vịt thịt, tất cả đều phải chạy đồng. Ngay cả trong những năm tháng chiến tranh, bom đạn khốc liệt, hình ảnh người dân lùa đàn vịt chạy đồng đi khắp nơi vẫn là một phần của cuộc sống. Vào mùa nước nổi, khoảng tháng 7, tháng 9 âm lịch, đàn vịt được chở trên ghe, tìm đến những gò đất cao để làm bến đậu tạm thời, rồi thả xuống đồng ngập nước, nơi có nguồn thức ăn dồi dào. Tiếng vịt kêu râm ran, hòa cùng tiếng người chăn vịt nói cười rộn rã, tạo nên một bức tranh sinh động giữa mênh mông sông nước. Cuộc sống của những người nuôi vịt chảy đồng là những tháng ngày phiêu dạt ròng rã suốt cả năm trời. Họ theo chân đàn vịt đi khắp nơi, hễ cánh đồng nào lúa vừa gặt xong là tìm đến hỏi xin. Gần thì lùa vịt lỗi bổ sang, xa thì cần mẫn đưa đàn vịt xuống ghe di chuyển. Dần dà, đàn vịt cũng quen đường, mỗi khi hành quân cũng theo hàng lối thẳng tắp, từng lượt xuống ghe trật tự. Người nuôi vịt thì ngủ ngay trên ghe hoặc che lều bạt giữa đồng kế bên chuồng vịt. Có những đêm cuối mùa gặp phải cơn giông gió lạnh thấu xương, họ đành ngồi chịu trận tới sáng. Một chuyến chăn vịt có khi kéo dài hơn cả năm trời mới có thể về lại quê nhà. Đến khi vịt đẻ không còn sai nữa, họ sẽ rã bầy bán lại cho người dân địa phương hoặc bán vịt thịt, thường tính theo đầu con chứ không cần ký. Tờ mờ sáng, khi sương đêm còn giăng mắt, tiếng vịt kêu rần rần đã báo hiệu giờ lấy trứng. Những quả trứng trắng phau phau đều tăm tắp như được nặng từ khuôn, là thành quả của cả một ngày dài vịt dãy đồng kiếm ăn. Ngày nào cũng vậy, mặt trời vừa nhú lên phía chân trời là những chiếc xuồng chở đầy trứng đã thẳng tiến ra chợ bán hết. Lũ trẻ trong xóm thì chỉ chờ có thế, chúng reo hò tả sung hữu đột như tham gia một trận càn quét, mót từng quả trứng còn sót lại sau khi đàn vịt đã đi qua, một phần ký ức tuổi thơ hồn nhiên nghịch ngợm. Ngày nay, đồng ruộng dần nhường chỗ cho những khu phố thị ồn ào tiếng xe cộ, và tiếng vịt kêu cũng thưa vắng dần. Thi thoảng, ta vẫn bắt gặp những đàn vịt được nuôi trong các cánh đồng nhà, đầy đủ thức ăn nên không còn phải kêu đói hay rong ruổi tìm kiếm. Nghề nuôi vịt chảy đồng ngày xưa vất vả là thế, nhưng không ít người đã bỏ nghề, vẫn còn canh cánh nỗi luyến tiếc khôn nguôi. Có người dù đã tìm phương kế mưu sinh khác, nhưng mỗi khi nghe tiếng vịt kêu đâu đó, lòng lại mũi lòng nhớ về những năm tháng phiêu bạt theo đàn vịt. Họ nhớ những buổi tối anh em quay quần bên nhau, ca vọng cổ trầm bổng, cùng thưởng thức món vịt ốp đất sét nướng thơm lừng ngọt béo, một hương vị chỉ những người trong nghề mới cảm nhận hết được. Ai ngờ cái nghề một thời gắn liền với mưu sinh ấy giờ đây đã trở thành một nỗi nhớ mênh mông, mang đậm nét đặc trưng của vùng sông nước Nam Bộ, một phần ký ức đẹp đẽ của một thời đã qua.